Bạn đã học về self-attention, bạn đã học về multi-headed attention. Hãy cùng nhau xây dựng mạng Transformer. Trong video này, bạn sẽ thấy cách bạn có thể kết hợp các cơ chế attention mà bạn đã thấy trong các video trước để xây dựng kiến trúc Transformer. Bắt đầu lại với câu Jane visit Lefrick vào tháng 9 và phần embedding tương ứng của nó. Hãy cùng xem cách bạn có thể dịch câu từ tiếng Pháp sang tiếng Anh. Tôi cũng đã thêm các token bắt đầu câu và kết thúc câu ở đây. Cho đến thời điểm này, để đơn giản, tôi chỉ nói về các embedding cho các từ trong câu. Nhưng trong nhiều nhiệm vụ dịch sequence to sequence, sẽ hữu ích nếu thêm token bắt đầu câu hoặc SOS và token kết thúc câu hoặc EOS mà tôi có trong ví dụ này. Bước đầu tiên trong Transformer là các embedding này được đưa vào một khối encoder có một lớp multi-head attention. Vì vậy, đây chính xác là những gì bạn đã thấy trên slide trước, nơi bạn đưa vào các giá trị Q. K và V được tính từ các embedding và các ma trận trọng số V kép. Lớp này sau đó tạo ra một ma trận có thể được chuyển vào một mạng neuron feed forward, giúp xác định những đặc trưng thú vị nào có trong câu. Trong bài báo về Transformer, khối mã hóa này được lặp lại N lần và một giá trị điển hình cho N là 6. Vì vậy, sau khoảng 6 lần lặp qua khối này, sau đó chúng ta sẽ đưa đầu ra của encoder vào một khối coder. Hãy bắt đầu xây dựng khối decoder. Và công việc của khối decoder là xuất ra bản dịch tiếng Anh. Vì vậy, đầu ra đầu tiên sẽ là token bắt đầu câu mà tôi đã viết ở đây. Ở mỗi bước, khối decoder sẽ nhập vào một vài từ đầu tiên, bất cứ thứ gì chúng ta đã tạo ra của bản dịch. Khi chúng ta mới bắt đầu, điều duy nhất chúng ta biết là bản dịch sẽ bắt đầu bằng một token bắt đầu câu. Và vì vậy, token bắt đầu câu được đưa vào khối multi-head attention này. Và chỉ token này thôi, token SOS bắt đầu câu, được sử dụng để tính Q, K và V cho khối multi-head attention này. Đầu ra của khối đầu tiên này được sử dụng để tạo ra ma trận Q cho khối multi-head attention tiếp theo. Và đầu ra của encoder được sử dụng để tạo ra K và V. Vì vậy, đây là khối multi-head attention thứ hai với các đầu vào Q, K và V như trước. Tại sao nó lại được cấu trúc như thế này? Có lẽ đây là một phần trực giác có thể giúp ích. Đầu vào ở dưới đây là bất cứ điều gì bạn đã dịch của câu cho đến nay. Và như vậy nó sẽ hỏi truy vấn để nói, cái gì của sự bắt đầu câu? Và sau đó nó sẽ lấy ngữ cảnh từ K và V, được dịch từ phiên bản tiếng Pháp của câu, để sau đó cố gắng quyết định từ tiếp theo trong chuỗi cần tạo là gì. Để hoàn thành mô tả về khối coder, khối multi-head attention xuất ra các giá trị được đưa đến một mạng neuron feed forward. Khối coder này cũng sẽ được lặp lại N lần, có lẽ 6 lần, nơi bạn lấy đầu ra, đưa nó trở lại đầu vào, và để nó đi qua, giả sử khoảng nửa tá lần. Và công việc của mạng neuron này là dự đoán từ tiếp theo trong câu. Vì vậy, hy vọng rằng nó sẽ quyết định rằng từ đầu tiên trong bản dịch tiếng Anh là Jane. Và những gì chúng ta làm sau đó là đưa Jane vào đầu vào. Và bây giờ truy vấn tiếp theo đến từ SOS và Jane, và nó nói, với Jane, từ tiếp theo phù hợp nhất là gì? Hãy tìm kia phù hợp và value phù hợp cho phép chúng ta tạo ra từ tiếp theo phù hợp nhất mà hy vọng sẽ tạo ra visit. Và sau đó chạy mạng neuron này một lần nữa, tạo ra Africa. Sau đó chúng ta đưa Africa trở lại đầu vào. Hy vọng nó sẽ tạo ra in. Và sau đó September. Và với đầu vào này,
hy vọng nó tạo ra token kết thúc câu, và sau đó chúng ta hoàn thành các khối encoder và decoder này, và cách chúng được kết hợp để thực hiện nhiệm vụ dịch sequence to sequence là những ý tưởng chính đằng sau kiến trúc Transformer. Trong trường hợp này, bạn đã thấy cách bạn có thể dịch một câu đầu vào thành một câu ở một ngôn ngữ khác. Để có được một số trực giác về cách attention trong mạng neuron có thể được kết hợp để cho phép tính toán đồng thời. Nhưng ngoài những ý tưởng chính này, có một vài điều bổ sung thú vị cho Transformer. Để tôi nói ngắn gọn về những điều bổ sung thú vị này giúp mạng Transformer hoạt động tốt hơn nữa. Điều đầu tiên trong số này là mã hóa vị trí của đầu vào. Nếu bạn nhớ lại các phương trình self-attention, không có gì cho biết vị trí của một từ. Từ này là từ đầu tiên trong câu, ở giữa hay từ cuối cùng trong câu. Nhưng vị trí trong câu có thể cực kỳ quan trọng đối với bản dịch. Vì vậy, cách bạn mã hóa vị trí của các thành phần trong đầu vào là bạn sử dụng sự kết hợp của các phương trình sin và cosin này. Ví dụ, giả sử word embedding của bạn là một vector với 4 giá trị. Trong trường hợp này, chiều D của word embedding là 4. Vậy x1, x2, x3, giả sử đó là các vector 4 chiều. Trong ví dụ này, sau đó chúng ta sẽ tạo một vector positional embedding có cùng chiều, cũng 4 chiều, và tôi sẽ gọi positional embedding này là P1, giả sử cho positional embedding của từ đầu tiên, here Jane. Trong phương chỉnh bên dưới, position biểu thị vị trí số của từ. Vậy đối với từ Jane, pos bằng 1. Và y ở đây đề cập đến các chiều khác nhau của mã hóa. Phần tử đầu tiên này tương ứng với y bằng 0. Phần tử này, y bằng 0, y bằng 1, y bằng 1. Vậy đây là các biến pos, pos và id vào các phương trình bên dưới, trong đó pos là vị trí của một từ. id từ 0 đến 1 và d bằng 4 là chiều của vector này. Và những gì position encoding làm với sin và cosin là tạo ra một vector positional encoding duy nhất. Một trong các vector này là duy nhất cho mỗi từ. Vậy vector P3 mã hóa vị trí của Lefric, từ thứ 3, sẽ là một tập hợp 4 giá trị khác với 4 giá trị được sử dụng trong composition của từ đầu tiên của Jane. Đây là hình dạng của các đường cong sin và cosin. Đây là y bằng 0, y bằng 0, y bằng 1 và y bằng 1. Và vì bạn có các số hạng này trong mẫu số, bạn sẽ kết thúc với y bằng 0. Sẽ có một số đường cong hình sin trông như thế này. Và y bằng 0 sẽ là cosin phù hợp. Vì vậy, bạn biết đấy, lệch pha 90 độ. Và y bằng 1 sẽ kết thúc với một hình sin tần số thấp hơn. Như vậy, và y bằng 1 cho bạn một đường cong cosin phù hợp. Vì vậy, đối với P1, cho vị trí 1, bạn đọc các giá trị tại vị trí này để điền vào 4 giá trị đó. Trong khi đối với một từ khác ở một vị trí khác, có thể đây bây giờ là 3 trên trục hoành, bạn đọc một tập hợp các giá trị khác. Và lưu ý rằng, hai giá trị đầu tiên này có thể rất giống nhau vì chúng có chiều cao gần như nhau. Nhưng bằng cách sử dụng nhiều sin và cosin này, nhìn vào tất cả 4 giá trị, P3 sẽ là một vector khác với P1. Vì vậy, positional encoding P1 được thêm trực tiếp vào x1, vào đầu vào theo cách này, sao cho mỗi vector
từ cũng bị ảnh hưởng hoặc được tô màu bởi vị trí từ đó xuất hiện trong câu. Đầu ra của khối mã hóa chứa embedding ngữ nghĩa theo ngữ cảnh và thông tin positional encoding. Đầu ra của lớp embedding sau đó là D, trong trường hợp này, 4 theo độ dài tối đa của chuỗi mà mô hình của bạn có thể nhận. Đầu ra của tất cả các lớp này cũng có hình dạng này. Ngoài việc thêm các position encoding này vào các embedding, bạn cũng sẽ chuyển chúng qua mạng với các kết nối residual. Các kết nối residual này tương tự như những kết nối bạn đã thấy trước đây trong ROSNet, và mục đích của chúng trong trường hợp này là truyền thông tin vị trí dọc theo toàn bộ kiến trúc. Ngoài positional encoding, mạng Transformer cũng sử dụng một lớp rất giống với batch norm. Và mục đích của chúng trong trường hợp này là truyền thông tin vị trí vào position encoding. Transformer cũng sử dụng một lớp gọi là edit norm rất giống với lớp batch norm mà bạn đã quen thuộc. Cho mục đích của video này, đừng lo lắng về sự khác biệt. Hãy coi nó như đóng một vai trò rất giống với batch norm, và điều này giúp tăng tốc độ học. Và lớp batch norm tương tự, lớp edit norm này được lặp lại trong suốt kiến trúc này. Và cuối cùng, đối với đầu ra của khối decoder, thực sự còn có một lớp tuyến tính, và sau đó là một lớp softmax để dự đoán từ tiếp theo tại một thời điểm. Trong trường hợp bạn đọc các tài liệu về mạng Transformer, bạn cũng có thể nghe nói về một thứ gọi là Mass Multi-Head Attention, mà tôi sẽ vẽ ở đây. Mass Multi-Head Attention chỉ quan trọng trong quá trình huấn luyện, nơi bạn đang sử dụng bộ dữ liệu các bản dịch chính xác từ tiếng Pháp sang tiếng Anh để huấn luyện Transformer của bạn. Trước đây, chúng ta đã xem qua cách Transformer thực hiện dự đoán từng từ một. Nhưng làm thế nào để nó huấn luyện? Giả sử bộ dữ liệu của bạn có bản dịch chính xác từ tiếng Pháp sang tiếng Anh. Jane thăm châu Phi vào tháng 9. Khi huấn luyện, bạn có quyền truy cập vào toàn bộ bản dịch tiếng Anh chính xác, đầu ra chính xác và đầu vào chính xác. Và vì bạn có đầu ra chính xác đầy đủ, bạn thực sự không cần phải tạo ra các từ từng từ một trong quá trình huấn luyện. Thay vào đó, những gì masking làm là nó chặn phần cuối cùng của câu để bắt chước những gì mạng sẽ cần làm tại thời điểm kiểm tra hoặc trong quá trình dự đoán. Nói cách khác, tất cả những gì Mass Multi-Head Attention làm là nó liên tục giả vờ rằng mạng đã dịch hoàn hảo, ví dụ như một vài từ đầu tiên, và ẩn các từ còn lại để xem liệu với một bản dịch hoàn hảo. Phần đầu tiên của bản dịch, liệu mạng Neuron có thể dự đoán chính xác từ tiếp theo trong chuỗi hay không? Vì vậy, đó là phần tóm tắt về kiến trúc Transformer. Kể từ khi bài báo Attention is all you need ra mắt, đã có nhiều phiên bản khác của mô hình này, chẳng hạn như BERT hoặc BERT Distill, mà bạn sẽ được tự mình khám phá trong tuần này. Vậy là xong rồi. Tôi biết có rất nhiều chi tiết, nhưng bây giờ bạn đã có một cảm nhận tốt về tất cả các khối xây dựng chính của mạng Transformer. Và khi bạn thấy điều này trong bài tập chương trình tuần này, việc nghịch mã ở đó sẽ giúp bạn xây dựng trực giác sâu sắc hơn nữa về cách làm cho nó hoạt động cho các ứng dụng của bạn.